Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 124 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong quá trình chăm sóc da, việc xác định loại da là điều vô cùng quan trọng. Bởi vì chỉ khi biết được mình thuộc loại da nào, chúng ta mới dễ dàng lựa chọn cách chăm sóc da và các loại mỹ phẩm phù hợp, giúp cho chị em có được một làn da trắng hồng và xinh đẹp. Vậy có cách nào để giúp phân biệt được các loại da hay không và cách nhận biết loại da? Trong chương trình tuần này, chúng tôi mời quý vị lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày về cách phân biệt các loại da. Mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Trong chương trình tuần này, tôi sẽ hướng dẫn cho quý vị biết cái cách phân biệt mình thuộc cái loại da nào, để từ đó chúng ta đưa ra được các cái biện pháp bảo vệ cũng như là chăm sóc da theo cái đặc điểm sinh lý của từng loại da mà chúng ta sở hữu. Từ đó giúp cho chúng ta có được một cái làn da đẹp và khỏe mạnh. Cái cách để cho chúng ta nhận biết chúng ta thuộc cái loại da nào đơn giản và hiệu quả nhất là chúng ta quan sát bằng mắt. Chỉ với cái quan sát bằng mắt thôi, chúng ta cũng có thể phân biệt được chúng ta thuộc cái loại da nào. Trước khi mà chúng ta tiến hành khám da để xem coi chúng ta sở hữu cái loại da nào thì chúng ta lần lượt làm những cái bước sau đây. Đầu tiên thì các bạn cần tẩy trang thật là kỹ bằng nước muối sinh lý hoặc là bằng một cái loại nước tẩy trang nào cũng được. Sau khi tẩy trang xong thì rửa lại bằng nước sạch thật là kỹ và để cho nó khô tự nhiên khoảng chừng 30 phút đến 1 giờ đồng hồ. Sau đó chúng ta tiến hành quan sát. Thì thông thường chúng ta có 5 cái loại da. Đó là da thường, da khô, da dầu, da hỗn hợp và da nhạy cảm. Quan sát bằng mắt thường thì chúng ta cũng phải có một cái dụng cụ, đó là cái giấy dầu để cho chúng ta xác định được cái lượng dầu ở trên da mặt. Có thể là sử dụng giấy dầu hoặc là giấy polymer cũng được. Chúng ta cắt giấy dầu hoặc là giấy polymer thành những cái miếng nhỏ khoảng 4-5 cm vuông. Chúng ta đắp lên vùng trán, vùng mũi và dưới cằm của chúng ta. Là cái vùng chữ T là cái nơi mà nó dễ tiết dầu nhất. Sau đó chúng ta đắp lên hai bên má để khoảng chừng 3 đến 5 phút. Rồi chúng ta gỡ các cái giấy dầu đó ra để mình quan sát nó có cái chất dầu nó thấm ở trên cái miếng giấy đó hay không. Sau khi mà chúng ta quan sát cái lớp giấy dầu rồi thì chúng ta dùng những cái động tác sau đây. Thứ nhất là mình dùng những cái biểu cảm trên khuôn mặt chúng ta nheo mắt lại, mím môi lại để cho hai cái miệng mình nó dạt ra hai bên. Thì mình quan sát, nếu mà thấy da của chúng ta nó căng khô, nó có cái cảm giác căng tức thì đó là chúng ta thuộc cái loại da khô. Còn nếu mà thấy mềm mại và trên cái miếng giấy dầu nó không có dầu thì chứng tỏ rằng chúng ta đang là sở hữu một cái làn da thường. Ngược lại, khi mà chúng ta quan sát trên những cái miếng giấy dầu đó, chúng ta thấy có bóng lên một cái lớp bóng và nhìn bằng mắt thường ở trên làn da chúng ta nó có một cái lớp bóng thì đó chúng ta đang sở hữu một cái làn da dầu. Trường hợp chúng ta thấy da mặt của chúng ta khô và tuyệt nhiên không có dầu dính theo những cái miếng giấy chúng ta vừa dán thì chúng ta đang là sở hữu một cái làn da khô. Còn nếu mà thấy da mặt của chúng ta ửng đỏ lên, cũng không có dầu dính theo những cái miếng giấy đó thì chúng ta đang là sở hữu một cái làn da nhạy cảm. Nếu mà nó vừa có những cái vùng, nhất là vùng chữ T, nó vừa có dầu và ở hai bên má thì chúng ta lại khô, nó căng tức thì đó là chúng ta đang sở hữu một cái làn da hỗn hợp. Sau đây chúng tôi mời quý vị tìm hiểu chi tiết từng loại da một. Thứ nhất là chúng ta xét cái da thường. Thì như quý vị biết đó, da thường là một cái thuật ngữ được dùng rộng rãi để chỉ cho chúng ta có một cái làn da cân bằng. Nó không quá nhiều dầu khi mà chúng ta quan sát trên cái miếng giấy hồi nãy chúng ta dán ở trên mặt. Và nó cũng không quá khô. Có thể là cái vùng chữ T như trên trán, trên mũi, ở trên cằm chúng ta loáng thoáng một chút xíu dầu thôi. Còn lại đó, da của chúng ta mịn màng, chúng ta dùng những cái biểu cảm không có thấy có cảm giác căng tức ở trên da. Thì đây là một cái loại da thường, một cái loại da lý tưởng nhất mà chị em nào cũng mong muốn sở hữu được cái làn da này. Quan sát chung thì chúng ta thấy là cái làn da thường đó, như quý vị nhìn trên màn hình đó, là da nó sáng đều, nó không có thấm dầu ra giấy, hoặc là nó có thì cũng rất ít thôi. Đặc biệt là cái da thường này thì cái lỗ chân lông nó rất là nhỏ. Và chúng ta quan sát thì chúng ta thấy là những cái lượng máu lưu thông ở bên dưới da rất là đều, thông thoáng. Cái kết cấu của da thì chúng ta quan sát đó, nó rất là mịn màng. Chúng ta sờ vào thì thấy nó rất là mượt mà. Cái màu da thì nó rất là đều, hồng hào, không có những cái khuyết điểm ở trên da. Người mà có cái làn da thường này, nếu mà chúng ta không có chăm sóc thì nó lại có thể biến thành da khô. Đây là một cái hình ảnh minh họa cho cái làn da thường. Cái loại da thứ hai là da khô. Ở trên màn hình quý vị là một cái hình ảnh minh họa cho cái làn da khô.
Chúng ta có thể nhận biết cái làn da khô sau khi mà mình tẩy trang xong, mình để khoảng chừng 30 phút cho nó khô tự nhiên. Thì khi mà mình làm những cái động tác biểu cảm như là mình nhăn mặt, mình chu cái miệng mình ra, mình căng hai cái má ra, thì mình sẽ thấy là cái khuôn mặt của chúng ta nó căng, nhất là cái vùng quanh khóe miệng, khóe mí mắt và ở trên trán cũng vậy. Và da khô này đó thì nó không có dầu hoặc là nó có rất là ít dầu, do cái tuyến bã nhờn ở dưới da của chúng ta nó tiết quá ít hoặc là nó không có tiết đủ lipid, cũng như là cái tình trạng da của chúng ta nó mất nước, thì nó đưa đến cái hiện tượng là da khô. Da khô này thì nó tồn tại ở nhiều cái mức độ khác nhau, và chúng ta đưa ra 3 cái mức độ của cái làn da khô. Thứ nhất là làn da khô vừa, thì chúng ta có thể cảm nhận được khi mà chúng ta căng cái da mặt chúng ta có biểu cảm như vậy đó, thì chúng ta cảm thấy là da nó căng sau khi mà mình tẩy trang xong đó. Và cái độ đàn hồi của da thì nó rất là thấp. Khi mà mình sờ vào cái làn da của chúng ta đó, thì mình thấy là cái da nó hơi thô ráp, nó không có mượt mà như là cái làn da thường. Thứ hai nữa là cái làn da khô trung bình. Cái làn da khô trung bình này nó cũng có những cái đặc điểm của cái làn da khô vừa như tôi trình bày ở trên. Nó có thêm một cái đặc điểm nữa là khi mà thời tiết hanh khô, nhất là vào những cái tháng gió bắc đó, thì da nó sần sùi lên như thế này. Nó có cái hiện tượng bong tróc những cái lớp sừng lên. Đối với cái cấp độ thứ ba là da rất khô, thì không cần thời tiết thay đổi thì nó cũng có cái hiện tượng mà bong rộp cái lớp da của mình ra, nó sần sùi nứt nẻ rất là nặng nề như chúng ta nhìn thấy ở trên màn hình đây. Đây là một cái hình ảnh minh họa cho cái làn da rất khô. Quý vị thấy không, là những cái hiện tượng bong tróc cái lớp tế bào sừng ở trên làn da của họ ra. Đó là 3 cấp độ của làn da khô. Thứ ba là cái loại da dầu. Ở trên màn hình quý vị, đây là một cái hình minh họa cho cái loại da dầu. Khi mà chúng ta dùng cái giấy dầu hoặc là giấy bô-lưa để chúng ta đắp lên cái mặt của chúng ta, đặc biệt là cái vùng chữ T đó, thì chúng ta thấy là dầu nó ướt đẫm những cái miếng giấy mà chúng ta dán lên khuôn mặt. Rồi quan sát bằng mắt thường thì mình thấy là cái gương mặt của họ bóng nhảy lên, đặc biệt là ở cái vùng chữ T, như là vùng ở trên trán, mũi và ở dưới cằm. Quý vị thấy một cái lớp dầu mà chúng ta có thể quan sát được bằng mắt, nó bóng lên như vậy. Đây là cái sự hoạt động quá mức của tuyến bã. Cái nguyên nhân mà gây ra cái da dầu này đó thì đa số là do di truyền, rồi do nội tiết, cũng có thể là do những cái loại mỹ phẩm, dược phẩm mà chúng ta sử dụng, nó gây lên cái sự kích ứng da và nó phản ứng lại bằng cách là nó tăng tiết dầu quá mức. Ngoài quan sát những cái miếng giấy dầu chúng ta đắp lên trên mặt á, thì chúng ta có thể quan sát được bằng mắt thường nữa. Thứ nhất là da nó bóng lên một cái lớp dầu trên mặt. Và những cái lỗ chân lông, đối với những người mà sở hữu làn da dầu này đó, thì cái lỗ chân lông của họ rất là to, chúng ta có thể nhìn bằng mắt thường được. Bề mặt nó láng bóng như vậy, da thì nó tái nhợt, cái sự lưu thông của máu nó cũng kém. Cái đặc điểm nữa của da dầu là nó rất là dễ bị những cái loại mụn trứng cá, mụn đầu đen, rồi thậm chí là những cái mụn mủ nữa. Nó làm cho cái da mặt rất là xấu đối với những người mà sở hữu cái làn da dầu này. Cái làn da dầu này thì nó rất là khó cho chúng ta chăm sóc, nhưng mà nó lại có một cái ưu điểm là đối với những người mà sở hữu làn da dầu thì thường là cái mức độ lão hóa của da rất là chậm. Tức là đối với những người mà có da dầu này thì cái làn da của họ trẻ lâu lắm, không có mau lão hóa như là những cái làn da thường và cái làn da khô. Tuy nhiên cái cách để chăm sóc cái làn da dầu này thì phức tạp hơn những cái loại da thông thường khác. Đây quý vị thấy cái làn da dầu này, cái lỗ chân lông của họ rất là lớn và nó xuất hiện những cái mụn mủ do cái tuyến nang lông của họ tiết quá nhiều chất bã, và do cái lớp dầu nó đóng ở trên bề mặt da, nó không có thông thoáng cái lỗ chân lông, rồi những cái tuyến bã nó bít tắc lại, nó hình thành ra những cái mụn như thế này. Thứ tư là cái loại da hỗn hợp. Đây là cái hình ảnh minh họa cho cái làn da hỗn hợp. Da hỗn hợp có nghĩa là cái da mà trên khuôn mặt của họ có vùng thì là dầu, có vùng thì lại là da khô, có vùng thì da nhạy cảm. Mà đặc trưng nhất là cái vùng chữ T như quý vị thấy đó, ở là trên trán, trên mũi và ở dưới cằm thì là da dầu. Còn hai bên má thì lại là da khô hoặc là da nhạy cảm. Đây là cái hình ảnh minh họa cho những người sở hữu cái làn da hỗn hợp. Thứ năm là da nhạy cảm. Đây là cái hình ảnh của cái người mà sở hữu cái làn da nhạy cảm. Thì như quý vị biết á, là da nhạy cảm là cái làn da mà dễ bị viêm nhiễm, dễ bị kích ứng, dễ bị mẩn ngứa, có cái cảm giác là châm chích ngứa ngáy khi mà chúng ta tiếp xúc với các cái loại mỹ phẩm hoặc là các cái sản phẩm chăm sóc da khác, thì cái tình trạng là da của họ đỏ ửng lên rất là khó chịu.
Đối với cái làn da nhạy cảm này thì cũng rất là khó sử dụng các loại mỹ phẩm, cũng như là cái khâu chăm sóc của làn da này thì hết sức khó khăn, cũng giống như là cái làn da dầu vậy. Đó là 5 cái loại da cơ bản mà chúng ta thường gặp nhất. Khi mà chúng ta đã xác định được chúng ta sở hữu cái loại da nào rồi thì chúng ta mới đưa ra được các biện pháp chăm sóc cho nó phù hợp với từng loại da mà chúng ta sở hữu, cũng như là chúng ta lựa chọn những cái mỹ phẩm cho nó phù hợp với làn da của chúng ta. Trong chương trình kỳ tới thì chúng tôi sẽ hướng dẫn quý vị cái cách chăm sóc cho từng loại da, cũng như là chúng ta lựa chọn những cái mỹ phẩm cho nó phù hợp với từng loại da một. Mong quý vị đón xem. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về loại da thường gặp, qua đó biết được làn da của chúng ta thuộc loại da nào để quý vị biết được cách chăm sóc của quý vị một cách tốt nhất và hiệu quả nhất. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.